Chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel Lộ Béo Studio. Mặc dù là Lỗ đã biết đến cái trend vẽ lên kính cũng lâu rồi, cơ mà chưa có thời gian để tham gia. Mấy hôm nay Lỗ lướt TikTok có nhiều cái video vẽ lên kính quá nên là cũng thấy ngứa ngáy chân tay mọi người ạ. Do đó Lỗ đã chuẩn bị một số sản phẩm ở đây để tham gia cùng mọi người cho vui. Mình sẽ dùng bút sơn Industrial của Mavi để đi nét và tô một số mảng nhỏ. Do hiện tại chưa mua được màu dạng lỏng chuyên vẽ trên gương và kính nên là mình sẽ sử dụng acrylic và gouache của hãng Mary thay thế. Và cuối cùng, tất nhiên là không thể thiếu một tấm kính sạch sẽ đẹp đẽ rồi. Trước khi vẽ, Lỗ sẽ review qua bạn bút Industrial Pen Marker đến từ nhà Mavi Nhật Bản này nhé. Kích thước thân bút khá là giống với bút viết bảng loại nhỏ. Thân bút làm từ kim loại cầm khá là chắc tay. Bên trong bút có một viên bi giống kiểu bút xóa ấy, hỗ trợ trộn đều sơn trong bút. Đây là ngòi bút khi mới bóc ra. Hồi xưa khi mà chưa sử dụng bút sơn bao giờ, Lỗ đã tưởng là bút bị hỏng hoặc là hết mực mọi người ạ. Cơ mà đây là đặc tính của bút để bảo quản mực được tốt nhất nhé. Để sử dụng, chúng ta đặt ngòi bút vuông góc với bề mặt giấy như thế này và ấn liên tục cho đến khi màu sơn thấm đều ra là có thể sử dụng được. Đây là đặc điểm cơ bản của hầu hết các loại bút có mực thiên về độ che phủ như thế này nên các bạn yên tâm sử dụng nhé. Trước khi sử dụng, mọi người nên lắc đều bút tầm 30 giây để mực được đều hơn. Do đây là bút sơn nên Lộ đã kẻ thêm một vạch kẻ màu đen để test thêm về độ che phủ của bút. Với nét cơ bản thì độ che phủ của bút chưa rõ và đều lắm. Mình sẽ dặm thêm một chút mực ở vạch kẻ màu đen xem là có thể tăng độ che phủ không nhé. Bút này thì có tổng cộng 10 màu cơ bản và 2 màu nhũ vàng và bạc. Mực lên giấy cũng khá là giống màu trên nắp bút mọi người ạ. Màu cam, xanh lá, nâu và đen. Mình có ấn và lắc hơi quá tay nên là mực có hơi trào nhiều hơn so với bình thường một xíu. Và không để các bạn đợi lâu nữa, chúng ta hãy vào chuyên mục chính của ngày hôm nay thôi. Đầu tiên chúng ta sẽ cần vẽ sẵn một bức tranh. Nếu có thời gian các bạn cũng có thể lên màu luôn từ bước đầu tiên này luôn. Còn lý do vì sao thì Lỗ sẽ giải đáp trong quá trình lên màu trên kính nhé. Sau khi vẽ xong thì mình sẽ in một bản vừa với kích thước kính. Mọi người chú ý là lật ngược tranh lại trước khi in nha, vì chúng ta sẽ vẽ ở mặt sau của kính để tranh hiển thị lên mặt trước. Bây giờ thì mình sẽ sử dụng bút sơn Mavi để viền lại tranh. Mọi người có nhận ra là mình đang fan art chàng trai nào trong đội tuyển Việt Nam không? Cảm giác đi nét trên bề mặt kính khá là trơn mọi người ạ. Nếu đi bút nhanh tay quá hoặc là bề mặt kính bẩn có thể dẫn đến hiện tượng mực không đều hoặc là không ăn mực. Do đó mọi người nên cầm chắc tay, đi nét đều và ổn định nhé. Đa số các đầu bút sơn đều khá là to, khi đi nét sẽ thiếu sự mềm mại nên là mình sẽ lấy dao kỹ thuật để tạo shape và cạo các nét thừa. Mọi người cứ cạo mạnh dạn nhá, mình cạo khá là mạnh tay mà chưa thấy có hiện tượng xước hay là hỏng kính gì đâu. Các bạn cũng có thể chỉnh các nét bị run bằng cách này nhé. Thứ tự lên màu cho chạm vẽ trên kính theo quy tắc chồng lớp. Lớp trên cùng vẽ trước, lớp nền vẽ sau. Để dễ hiểu hơn thì mọi người hãy tưởng tượng lớp đầu tiên khi mà chúng ta tô ở mặt sau sẽ là lớp hiển thị trên cùng ở mặt trước. Khi tô lớp tiếp theo, màu sẽ không sửa được lớp trên cùng nữa. Ví dụ như vẽ mắt ở màu nước, màu chì hay là vẽ trên máy tính, chúng ta sẽ đi nét và dựng hình cho mắt trước, sau đó mới lên các điểm sáng. Nhưng mà ở vẽ kính thì ngược lại, chúng ta cần tô các điểm sáng ở trong mắt trước, sau đó mới đến dáng mắt. Do đó nếu mà tranh ban đầu của chúng ta càng rõ ràng với các lớp, khi vẽ lên kính chúng ta sẽ không bị mông lung khi mà mọi thứ đảo ngược và phải liên tục lật mặt trước và mặt sau để kiểm tra. Có một lưu ý khi tô màu đặc biệt ở các mảng lớn là cần trộn màu thật đều trước khi lên tranh nha. Tự nhiên cảnh này mình lại nhớ đến kem trộn mọi người ạ. Khác với khi vẽ lên giấy thì chúng ta có thể đắp thêm lớp nếu mà màu không đều. Nhưng mà khi màu lên kính, điểm cọ đầu tiên tiếp xúc sẽ hiển thị lên mặt sau luôn. Nên nếu mà màu không đều sẽ rất là khó sửa và pha màu trực tiếp trên kính như vẽ lên các chất liệu khác. Mọi người đắp lớp dày một xíu để màu lên được dày và không có khoảng trống nhé. Sau khi tô lớp này xong thì mọi người có thể kiểm tra các mảng đã như ý chưa. Nếu chưa, mọi người có thể áp dụng công thức cạo màu như phần đi nét nha. Mình sẽ pha thêm trắng để có màu da nhạt hơn. Với các mảng to, mọi người có thể dùng cọ vuông để phủ màu nhanh hơn. Đôi khi thì lớp màu dày quá sẽ khiến chúng ta cảm thấy rằng mình đã phủ kín bằng màu cần tô rồi. Nên là trong quá trình tô, thỉnh thoảng mình sẽ nhấc kính lên soi trước đèn hoặc là các vùng có ánh sáng tốt để xem là có bị tô sót mảng nào hay không.
Mọi người có thể thấy là đoạn tóc này khi đặt lên tranh mẫu nhìn khá là mượt đúng không? Và đây là sau khi rải ánh sáng mọi người ạ. Các lớp màu khá là mỏng và không có độ che phủ, do đó mình sẽ tiếp tục công cuộc dặm màu. Thường thì màu tô lên gương và kính chuyên dụng sẽ có dạng lỏng hơn acrylic và gouache, nên là khi lên lớp kính màu sẽ mịn, mỏng và vẫn đảm bảo được độ che phủ. Cơ mà mình chưa kiếm được màu này tại Việt Nam nên là có gì dùng nấy vậy. Mà một hình như thế này tưởng không lâu mà vẽ cũng lâu không tưởng đấy mọi người ạ. Do lần đầu vẽ còn bỡ ngỡ nên đến bây giờ mình đã ngồi 6 tiếng rồi. Và cuối cùng mình cũng đã dặm màu xong. Chúng ta hãy cùng xem thành quả nhé. Ta-da! Nhìn cũng giống đi in ngoài tiệm phết mọi người ạ. Và cảm ơn mọi người đã xem đến hết video. Hy vọng video này sẽ giúp ích cho các bạn muốn trải nghiệm thể loại vẽ độc đáo này. Đừng quên comment, like, share video và subscribe channel, cũng như ủng hộ họa cụ Lỗ Store để tiếp thêm động lực cho team Lộ Béo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video sau. Bye bye!